bộ đội anh đi về đâu? Anh đi về quê. Anh đi đến đoạn nào nhỉ? Cho anh đến đoạn ngã ba ở trên này một đoạn. Rồi vâng. Quê anh đi về còn phải qua một con đò, qua một con sông rất là to. Và trong quê anh rất là sâu xa. Thế anh bộ đội anh đóng quân ở đâu? Về đâu đây em ơi? Chú cho cháu ra bến đò đằng trong này. Bến đò Trư Yên đây à? Vâng, đúng rồi ạ. Ok. Giờ thống nhất là đi về bến Trư Yên rồi. Vâng, đến về Trư Yên. Cô ơi, cho cháu mua ít hoa quả cô ơi. Đấy, mua đi. Mua quả gì cứ nhặt đi. Đấy. Đây, túi đây. Đấy. Đấy. Ăn mận nào? Mận này tươi không cô? Tươi, mới. Đây có mua cá khô nữa thì vào đây. Làm tí hoa quả cho các cháu. Cái kia là cam hay là quýt cô? Cái này là quýt xịn, ngọt lắm. Bán ăn dở. Cô tính tiền cháu với. Cái này 20.000 là 45.000 đất. Cháu gửi cô.
Ông ơi bán cháu 10.000 tiền được. Ừ. Đây. Cháu với túi rồi quên để lấy túi. Sắp về đến bến đò chưa chú nhỉ? Đến rồi. Về đến đây trời cũng đã sẩm tối. Quê hương mình thay đổi nhiều quá chú nhỉ? Nhưng mà rồi. Đã đến bến đò Tri Yên. Cháu gửi tiền chú ơi. Của cháu hết bao nhiêu chú nhỉ? 100.000 nữa. Xăng dầu nó đắt thì lấy vậy thôi. Vâng, cháu cảm ơn. Rồi, xin nhá. Đi cả buổi giờ mình cũng đã về đến nhà. Ông ơi,
Anh ơi. Chị ơi. Chỗ này có cái võng này, không có ai trả lời, chắc chủ nhà ngủ hết rồi, mình đi cũng đã mệt. Chắc là mình sẽ ngủ tạm ở đây tối nay. Chào hai cô nhá. Cô ơi cho cháu hỏi là ở đây có nhà nào cho thuê hay là bán hay là như nào không nhỉ cô nhỉ? Cháu cứ đi tít vào trong kia, có một cái nhà hoang ở trong gần đồi đấy, người ta đang nói là cho thuê hoặc bán đấy, cháu đi vào đấy cháu hỏi xem nhá. Trong này à cô? Cháu cứ đi vào cái chỗ chân đồi kia kìa, đằng sau cái nhà này là có. Vâng, cháu cảm ơn hai cô nhá. Chắc là mình đã tới nơi rồi. Mình sẽ hỏi thăm một vài người ở gần đây. Em chào anh. Chú bộ đi đâu ấy? Em chào anh. Anh ơi, anh cho em hỏi là ở gần đây là có một nhà cái cô nào đấy cho thuê phải không anh nhỉ? Đúng rồi, nhà cô ngay trên này thôi. Em đi qua đây một đoạn khoảng vài trăm mét, ngay ở trên. Ở ngay trong này cái gì anh? Đúng rồi, em đi đây, theo đường ngay trên này thôi. Vâng, thế em cảm ơn anh nhá. Chào chú bộ đội nhá. Vâng. Cô Viên ơi, cháu nhờ chút. Cô có cái nhà ông ở cho thuê trên kia phải không? Có anh bộ đội đang tìm nhà để thuê này. Cháu chào cô. Cô ơi, cô có cái nhà ở trong này có muốn cho thuê không ạ? Có, cô bây giờ cô có cái nhà ở đây rồi, cô chuyển đến đây rồi thì cô có một cái nhà cô muốn ở đến. Vâng. Thì cháu có thuê thì cô cho thuê. Có ở gần đây không cô? Cũng gần đâu một đoạn thôi. Ngay trên này thôi mà. Cô có thể dẫn cháu đi xem một tí được không ạ? Bây giờ cô rảnh cô đưa chú lên xem nhà, xem cửa Đi, này. đi, cô đưa đi xem. Vâng, vâng. Đây đoạn trên này một đoạn thôi mà. Vào đây cô đưa cháu đi. Đấy, cái nhà của cô kìa. Đây là cô. Đây cái nhà cô đây. Đây, cái đường này bây giờ đi khó rồi đây này. Đấy,
Nhà của cô là cũng xuống cấp lâu năm rồi, xuống cấp rồi. Thì xem cháu ở được thì cháu thuê ở, thì cô cũng lấy rẻ cho. Cô cũng chuyển ra ngoài kia thì cái nhà này cũng bỏ thời gian lâu lâu, bây giờ cũng xuống cấp rồi. Thì thôi thì cháu vừa đi bộ đội về thì cháu xem cháu có ở được không. Thì... Vâng, thế bây giờ cái nhà này bây giờ cô cũng bỏ lâu rồi, cũng không dùng đến nữa, thì bây giờ cô cho cháu thuê là bao nhiêu tiền một năm ạ? Cháu Hay có là thuê như lâu nào? không? Thuê 1 năm hay là mấy tháng? Thì trước mắt thì bây giờ cho cháu thuê cứ 1 năm một đi cô. Năm một thì cô thôi, cô lấy 5 triệu thôi. Thì cháu đi bộ đội về thì cháu chẳng có tiền mấy. Thì thôi thì cô để cho cháu Vâng, vâng. để Thế được cô ạ. sang ra mà ở thôi. Vâng, vâng ạ. Thế bây giờ là cháu gửi Thế tiền cháu cô có- luôn nhá. Cháu gửi tiền luôn à? Vâng. Thì cô nhận. Đây, ở đây cháu có 5 triệu đây, cô đếm. Đủ rồi cháu ạ. Rồi nha, thì cháu xem nhá, cô đi về đây. Vâng, cháu cảm ơn cô nhá. Ở đây cũng còn vài dụng cụ cũ, mình cũng vẫn có thể sử dụng lại được. Giờ mình cũng đã mệt rồi, nghỉ ngơi, ăn uống tí rồi tính tiếp. Có lẽ mình phải dọn dẹp trước để tối nay có chỗ để nghỉ ngơi.